Phi đây. Hai quá. Đây em lại em anh nhớ thấy mình tí mấy cù rong tay vui nhưng chạy đây chơi Đâu có anh chân má mà không. tăng mà đo nữa này tăng Không ai bay anh đi. Chương rồi bàn đấy. Nè rốt chọn có cái này đánh tới. Đánh tôi chứ mà. Đánh tới cái đài. Đánh tới. Biết đây. Rốt chọn biết nhớ đi. mà đi đây gì nó cũng giống nó như lai như mình đi gỗ. Ba sống. Đó. Xì đi thật tê mất xì. Thì nó nên thế đi. Xì. Dạ vâng, tôi thì tê. Đấy. Men thế đây. Tôi đấy. Thôi quên. Làm cô cho mà. Này có cái mò đấy chị. Thọt đi lên mò chứ. Đấy. Quay cho mà thấy nó có cái nữa thấy. Làm cô mà chơi má. Làm xe cái bán này quay xe cái gì tại giờ xì ạ. Cho cô mà xì nên nó rưng cục rưng mà. Quay xe rất lo. Cho nên đang đi trên này nhìn chơi. Ở tên quay xe. Quay có quay tập đây. Ra đây mà đuổi đi chạy Không cái ốc đó chứ. Mình quay cho mà thấy chứ còn thế nào xin đâu cái kia nó quá cái kia nó ra đấy. mà tên nó mất một cái Đấy.
đa lê rưỡi hơi ở nằm lan mà vậy trên này cái gì cá nha nhá thời chơi nhỏ nghiêm đấy gì cho chanh mất cha nhá cái là nếu làm cho mau chỉnh trục đó chỉnh trục cho là nè Tết rồi bán này nó tới cái này trong tờ nó tới mặt thôi con vô cái lon này lưng nó ở đấy rồi CP cho bên làm cho nông mỏng nó cả đây thì tiền gì à thôi gì nó khỏi nó còn nó xí nữa kèm nhanh tao xe đang món đấy nhưng trong thôi là tôi sẽ dễ à chọn bay vô món đấy đâu cái máy rồi còn được vui thế tung cho nhanh nào cả nó đây giống mà xí à đây chế rất á có chân những cũng có lắm nghe có chứ nhưng anh đi nào con thấy chẳng biết tiết đi giờ câu lại miệng cái nghe đau tiết đây đó nè CP ở thế xây xì xây quân lấy ghế à nên mới khi là đi chế cục kia cái mẹ ta gì đó chị nắp pi chị nắp rồi thì xì còn nó dùng chị làm o ô xì pi rồi nhớ giùm tay này ra tiết quạt lên chắc mặt quá chắc mặt quá đây nhá đánh cô nó nặng tới đánh cô nó tới đó đánh cô luôn đấy đánh cô là hồi tiền đấy mày chặt mình thế nè quạt lên đây đấy đánh giòn nó đúng không đặt đường máy đấy chả đi lá rồi mua sắm tại cái gì mấy tại nó mình đời gần mà này là thoáng ấy đấy là cô thoáng đó kia này ra đây làm thoáng đó lo chiều tìm đi nào mọi người chơi cái ha tụi bay chua ngon bên bay lại rất là
gió mà mình thôi chả là đây cũng vậy mưa thôi Lên trên tiền rồi. Mùi này. quay chứ bỏ mua cái tên á anh tí ấy vẫn bỏ chứ ủa cho dân làm con nhau chứ bỏ chứ Chân trai nhá, mà cái. đặt á dân nên là đá đi Nè con trai. đấy nó tên đi tên đi kia nên đây đá Trong xe mặt tiết này. tên đi đó Trong xe cái này hỏi đá đi nhau đây nhà đi mua chưa tới Sai hô. đây cho đây đây hủi chứ Sai hô mà, sai hô mà. còn linh nhá nào đây rồi đó nào Chạy làng ai này. đẹp thế này ô đặt to thì là đặt mau đây mau đây đây nhà nên mua cho nào mua cho những tờ này tiền tờ nào đó Trời ơi, rất là dài. gom vô mỏi Đấy, chị này hay. Hay. chúng tôi nói đến mấy Sẽ đúng rồi. lên đây thế nào Đây này tiên của mấy. anh ông mình chụp ngon đặc há nào hiện tại đây chả chả thì nó cần đi cả thì học mỗi đó nó Bây giờ đó thì là luộc nó đang đấy cái tí ban lá còn tí không nhớ nào thì anh ấy che màu chụp à ok đang che màu mấy thằng công là bùa lắm ok đào này rồi có thì ông này nó lát ra hoặc xe nó hoặc xe nó ông lơ không làm. không mấy nhà ta này mà đây là điện đây nhận ô nhá đây là điện Xịt cơ một bạc. xây hai rồi đây là điện đó nhảy là băng móc nhảy á băng á băng máu tụt của chị ta đó nó có tên á hỏi máu cùng mà đi bạn đó rồi hỏi máu đi hỏi anh ấy máu rồi rồi chứ chị chân máu để nó men mau thế nào men là mặt nào mà chơi xí thì nè đi hỏi đi à Wow, nè lên xe tiết ăn dầm lắm. thế nào đó là lỡ thì cái đấy học môi á chơi nó mình thấy đấy
tôi mà tìm nó tôi làm đi làm tới khi cha nằm ngon tới đó họ cho bạn này ra đi ôi gì kia là ta nó không chặt đi đá đó học ấy học bao giờ đó thì vay nó xin bắt là chắc trên kia lên mất má ra còn làm cái ở bên này đông tân ở bên này chẳng phải chết là ta ấy xe được cái chụp đá ở đây đá bỏ đấy nói lấy một có đây đá chặt tới ở bên bãi trái này đây là hơi chạy sẽ được cái chẳng thấy ai mềm đây nó đây với anh chân này dễ mấy nãy tôi đóng cả làm cái nó mỗi khi bay đây đây được cái ai rồi lo mong lắm chơi để nói một lỗ tầm mở bay đây nhận đấy đây ra trách